Vương Khải và Đàm Tùng Vận đang yêu nhau. Họ chụp ảnh đôi ngọt đến mức fan phải hét lên đẹp đôi quá. Đàm Tùng Vận và Vương Khải, vì sao ánh hào quang trong diễn xuất của họ lại va vào nhau khiến cả mạng lưới phải hét lên hãy bên nhau. Trong cảnh phỏng vấn của Đi vào gió, Vương Khải lạnh lùng nói với Đàm Tùng Vận, bắt đầu lại làm người quan sát. Cô nhớn mày tỏ vẻ không hài lòng, Bộ trưởng Cố, có phải chiến dịch đổ bộ của tôi có vấn đề gì không? Hai người nhìn nhau 10 giây, thậm chí đạo diễn còn quên cả thờ cảnh chạm trán đầu tiên đầy thuốc súng này cuối cùng đã trở thành cảnh quay nổi bật nhất của CP trong toàn bộ vở kịch. Một, nữ thần đa năng, gặp hội chú hàng đầu, những tia sáng trái ngược với thói quen của khoảng cách 9 tuổi. Khi Đàm Tùng Vận với khuôn mặt trẻ thơ vào vai nữ phi công, Vương Khải đã trở thành huyền thoại với vai diễn Tĩnh Vương trong Niết Bàn trong lửa. Một người phụ nữ 33 tuổi toát lên vẻ cuốn hút trong bộ đồng phục, và một người phụ nữ 42 tuổi vào vai một học sinh trung học mà không hề có chút bất hợp lý nào. Cặp đôi cách nhau 9 tuổi này lại có sự hiểu ý nhau đáng kinh ngạc trong Bước đi theo chiều gió. Trong vở kịch, anh là giám đốc chuyến bay nghiêm khắc và cứng nhắc Gu Nan Tinh, còn cô là Cheng Xiao gai góc, dám hạ cánh theo hướng ngược lại trong cơn bão. Khán giả đùa rằng cặp đôi này giống như mối tình sét đánh giữa hiệu trưởng và học sinh giỏi, nhưng khi sự lạnh lùng của Vương Khải gặp phải sự nồng nhiệt của Đàm Tùng Vân, họ đã biến vở kịch công sở thành một bộ phim hài đầy đam mê. Điều đáng kinh ngạc nhất là cảnh thử thách xô nước đá, Cheng Xiao thua cuộc thi bay và bị phạt bằng cách đổ nước đá vào người. Đàm Tùng Vận nghiến răng, run rẩy nhưng vẫn cười rất khoa trương. Vương Khải đứng sau màn hình đột nhiên lên tiếng dừng lại. Mọi người đều nghĩ rằng họ muốn quay lại cảnh quay, nhưng anh ấy đã vội vã chạy tới với chiếc khăn trên tay. Sau đó, khi cảnh quay hậu trường được công bố, người ta phát hiện ra rằng có đá thật trộn lẫn trong xô nước. 2. Diễn viên Sura Phil, một cảnh khóc thầm mà đạo diễn không muốn cắt. Khi quay cảnh hạ cánh khẩn cấp sống còn trong Đi ngược gió, Đàm Tùng Vân đã có một thiết kế ngẫu hứng. Trình Tiêu phát hiện ra vết thương cũ trên tay của Cố Nam Đình, nước mắt lăn dài 3 vòng trước khi rơi xuống MU bàn tay. Phản ứng của Vương Khải còn đáng kinh ngạc hơn nữa, yết hầu của anh ta rung lên khi anh ta nuốt lại sự thoải mái, và khi anh ta quay lại, các ngón tay của anh ta cuộn tròn vào lòng bàn tay. Màn trình diễn hoàn toàn không có kịch bản này đã được làm chậm lại và được khán giả diễn giải, và nó đã lan truyền với tốc độ chóng mặt, ngay cả cái chớp mắt của họ cũng là một cuộc trò chuyện. Sự tương phản bên ngoài vở kịch còn đáng ngạc nhiên hơn, tại bữa tiệc lẩu trên phim trường, Vương Khải chỉ phàn nàn rằng nước chấm do Đàm Tùng Vận chuẩn bị trông giống như vũ khí sinh hóa, sau đó cô ta giật lấy món lòng đã chuẩn bị. Chuyên gia đạo cụ tiết lộ, cảnh thẻ công tác của Trình Hiểu bị treo ngược thực ra là do Đàm Tùng Vân đóng để trêu đùa. Vương Khải cười đến mức tai đỏ bừng. 3. Thanh lưu của làng giải trí trong nước, tự tin trở thành thần mà không cần thổi phồng CP. Khi những bộ phim tình cảm lãng mạn dựa vào chất ngọt công nghiệp để kiếm tiền, hai người này lại chọn diễn thật. Trước khi bộ phim Walking Toward the Wind bắt đầu quay, Đàm Tùng Vận đã dành thời gian ở sân bay để quan sát thái độ của nữ phi công, trong khi Wang Kai lật dở cuốn sổ tay hàng không dân dụng cho đến khi các cạnh bị sơn. Trong cảnh hạ cánh khẩn cấp, Đàm Tùng Vận đã đẩy cần điều khiển với lực chính xác đến từng mm. Tốc độ Vương Khải báo cáo hướng dẫn được cơ trưởng thực sự chứng nhận là chuẩn hơn cả bản ghi của tháp điều khiển. Thậm chí còn tàn bạo hơn là cảnh nổi tiếng trong thời gian quảng bá. Người dẫn chương trình đã mang máy phát hiện nói dối bằng nhịp tim ra để đổ thêm dầu vào lửa. Bạn chưa cảm thấy xúc động sau 7 lần hợp tác sao? Vương Khải lập tức đổi chủ đề. Tôi đề nghị mọi người chú ý đến kiến thức về an toàn hàng không. Đàm Tùng Vận lập tức hiểu ra trò đùa. Tôi đã thuộc lòng toàn bộ quy định bay rồi. Nhà sản xuất thở dài, họ khiến khán giả tin rằng tình yêu ngang tài ngang sức còn thú vị hơn chất tạo ngọt nhân tạo gấp vạn lần. 4. Bí quyết cuối cùng để có một vóc dáng đa năng, hỗ trợ lẫn nhau và không bao giờ chiếm hết sự chú ý. Đàm Tùng Vận đã nhận được sự ủng hộ của nhiều ngôi sao hàng đầu từ Lưu Hạo Nhiên đến Hứa Khải. Nhưng mối quan hệ hợp tác của cô với Vương Khải lại là điểm gây khó chịu nhất đối với khán giả. Sự ngọt ngào của Under the Power là một câu chuyện cổ tích trong mơ, trong khi sự ngọt ngào của Walking to the Wind là một chiếc đinh thép đâm vào hiện thực. Khi Cheng Xiao bị hỏi về sự bất tài của phụ nữ trong vai trò thuyền trưởng, Gu Nan Tinh đã lặng lẽ đưa ra dữ liệu về những nữ thuyền trưởng hàng đầu thế giới. Khi cô ấy bốc đồng tranh cãi với một hành khách,
anh ấy đã mời cô ấy uống nước ấm trong khi viết một bài tự phê bình. Cô đã thắng cuộc tranh luận. Phần thưởng, viên ngậm trị đau họng. Trong một cảnh quay quan trọng, đạo diễn đã yêu cầu Đàm Tùng Vận bật khóc. Cô lo lắng mình sẽ làm quá nên Vương Khải thì thầm, cắn môi và để nước mắt rơi trong 30 giây. Máy quay lia qua những ngón tay nắm chặt của anh, giờ đã chuyển sang màu trắng, và những bình luận ngay lập tức bùng nổ, điều này đau lòng hơn gấp 10 lần một cái ôm. Nam, đằng sau lời thúc giục kết hôn trên Internet, sự ngưỡng mộ lẫn nhau về kỹ năng diễn xuất. Trong video hỗn hợp có hàng triệu lượt xem trên Bilibili, loạt bình luận vô cùng điên rồ, Cục Dân sự được truyền đến đây vì các bạn. Nhưng thực tế là Vương Khải chỉ mang theo máy massage cổ khi đến phim trường, cô ấy gần như cong như tôm vì đọc kịch bản. Đàm Tùng Vân đáp lại bằng một chiếc gối kê cổ ngộ nghĩnh, dù sao thì eo của lão già này cũng quan trọng mà. Khi được hỏi trong một cuộc phỏng vấn, liệu họ có thể đến được với nhau không? Vương Khải nhíu mày nói, cô ta còn trộm cả thiết bị chơi game của tôi. Đàm Tùng Vận che mặt và đáp trả, lần sau tôi sẽ cho cô xem ảnh chụp màn hình Pentakill để xin lỗi. Có lẽ đúng như những người hâm mộ bộ phim đã nói, họ giống như những vì sao và mặt trời ấm áp, họ có thể cùng nhau tô điểm ánh sao trên trái đất mà không cần phải giao nhau. 6. Tranh cãi, liệu khuôn mặt trẻ thơ có thực sự là giới hạn của diễn xuất? Khi Đi theo chiều gió trở thành hit, luôn có những nghi ngờ liên tục, Đàm Tùng Vận vào vai nữ thuyền trưởng như một đứa trẻ lén mặc quân phục. Đặc biệt là khi cô ấy chống tay lên hông và tự gọi mình là chị, loạt bình luận tràn ngập, ha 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 ha. Quang Cai và Đàm Tùng Vận lại gây rắc rối. Bài đăng của họ tràn ngập trên WeChat Moment, và họ rất ngọt ngào, như thể họ đang yêu nhau một cách thầm kín. Nếu họ thực sự đang trong một mối quan hệ, vòng tròn bạn bè của họ sẽ tràn ngập những bong bóng màu hồng, và những người khác gần như sẽ nghĩ rằng họ sắp chính thức công khai mối quan hệ. Nhưng bạn nói rằng một người đàn ông và một người phụ nữ, chỉ cần gật đầu và hành động ve vãn, có thể trở nên ngọt ngào đến mức cực độ. Ngọt ngào thế nào nhỉ? Tôi đã xem video đó ngày hôm qua. Khoảnh khắc Vương Khải nhìn xuống Đàm Tùng Vân và mỉm cười, tôi cảm thấy như bầu trời sắp sụp đổ. Người hâm mộ phát cuồng, và phần bình luận tràn ngập những bình luận như thật ngọt ngào, và đây có thực sự là sự hợp tác bình thường giữa các diễn viên không? Nhưng tôi thấy lạ quá, họ đều là những diễn viên trưởng thành, vậy tại sao cư dân mạng lại nhạy cảm như vậy? Liệu cư dân mạng có uống quá nhiều chất tạo ngọt và cảm thấy ngọt đến mức thiếu oxy không? Nói một cách công bằng, bạn có biết đằng sau vẻ ngoài lộng lẫy đó ẩn chứa bao nhiêu thói quen và sự cường điệu không? Tôi đã chứng kiến cuộc sống thường ngày của một số người nổi tiếng, ai trong số họ không mang tính thương mại. Nhưng vấn đề này có vẻ không đơn giản như vậy, bạn có để ý không? Ngay khi thông tin quay phim được công bố, Vương Khải và Đàm Tùng Vân đã bị bóc phốt là đang hẹn hò. Nhiều bức ảnh riêng tư được lan truyền trực tuyến ẩn ý rằng họ thực sự là một cặp, và người hâm mộ gần như ngọt ngào đến chết. Với tốc độ này, chứ đừng nói đến tôi, ngay cả cơ quan cũng sẽ cười tâu tuét. Tuy nhiên, bạn cũng biết rằng sự ngọt ngào và chân thật trong ngành giải trí luôn là một đề xuất sai lầm. Nếu không được thổi phồng thì ai sẽ quan tâm? Phải có một cơ quan nào đó đứng sau việc này, hoặc có ai đó bí mật thúc đẩy nó. Chỉ là mọi người đã quen với kiểu suy đoán này về tình cảm thật, xét cho cùng. Tình yêu của cặp đôi nổi tiếng nào mà không được người hâm mộ gói ghém và có nhịp đập trái tim. Tôi thực sự cảm thấy tình yêu trong ngành giải trí đã thay đổi, giống như cốt truyện được định sẵn trong một bộ phim hài. Mọi người đều biết điều đó, mọi người có thể biết điều đó, và mọi người đều đang diễn xuất, nhưng họ chỉ thích xem nó. Nghĩ lại thì, nam diễn viên Vương Khải cũng là một trong những nam thần hiền lành hiếm hoi trong mắt công chúng. Anh ấy kiểm soát diễn xuất rất tốt và các chương trình tạp kỹ của anh ấy cũng rất thú vị. Đôi khi tôi nghĩ, nếu anh ấy thực sự yêu, ánh mắt ngọt ngào đó sẽ trông rất thật dù bạn nhìn theo cách nào đi nữa. Cho đến khi bạn thấy những gì anh ấy nói với Đàm Tùng Vận khi cúi đầu, nụ cười đó, ngoài sự ngọt ngào ra, còn có chút xảo quyệt của việc nhìn trước ống kính. Dù sao đi nữa, tôi nghĩ rằng những tương tác giữa những người nổi tiếng càng hoàn hảo trước công chúng thì khả năng có một câu chuyện ngọt ngào và xến xúa đằng sau càng cao. Đây chính là sự ngọt ngào trong kỳ nghỉ mà người hâm mộ mong đợi, và nhiều người tự tin nói rằng
đó chẳng phải chỉ là sự cường điệu về người nổi tiếng sao? Tôi thích nhìn thấy họ ngọt ngào, nhưng hãy nói cho tôi biết, nếu người hâm mộ thích làm tê liệt bản thân đến vậy, làm sao họ có thể kìm nén sự đồng cảm của mình? Có thể là họ thực sự không nghĩ, đây có phải là một màn yêu đương thường lệ khác không? Chưa kể đến những người nổi tiếng, ngay cả tôi cũng bắt đầu nghi ngờ, cặp đôi này trông tự nhiên và thực tế đến mức nào. Đó chỉ là một động tác giả thôi, thật là một trò chơi kinh doanh khó hiểu. Mặt khác, cảm xúc thật trong ngành giải trí từ lâu đã mất đi ý nghĩa, thật sự. Từ việc yêu đương đến chia tay, hầu như mọi thứ đều là sản phẩm của thói quen và sự thao túng. Bạn vẫn có thể tin rằng những người nổi tiếng có thể kiếm sống mà không cần một số mánh khóe riêng tư sao? Nếu không, làm sao chúng ta có thể giải thích được tại sao những khoảnh khắc bị phơi bày này lại luôn trùng hợp đến vậy? Thật sự, nếu bạn không tin tôi, hãy nhìn vào những bức ảnh tình cờ được phát hiện kia, tất cả đều được sắp xếp từ trước. Tại sao chuyện tình cảm của người nổi tiếng luôn phải được bật mí để khiến người hâm mộ thót tim suốt ngày? Nó thực sự gây ra tranh luận giữa những người hâm mộ và có thể thu hút nhiều lượt truy cập hơn cũng như kiếm được nhiều tiền hơn. Một số người cho rằng đây là một hoạt động thương mại trong ngành giải trí. Tuy nhiên, sau khi chứng kiến quá nhiều cảnh giả thành thật, ai dám tin đó là thật? Tôi phải nói rằng, khi nhìn lại những câu chuyện tình yêu đích thực đó, thực sự có rất ít. Chưa kể đến cảm xúc thật, tất cả đều có vị giống như diễn xuất. Đôi khi, tôi cảm thấy không thoải mái khi xem nó có phải tình yêu càng chân thật thì càng ít người tin không? Sau khi nhìn thấy quá nhiều thứ giả, ai còn có thể nhận ra thứ thật? Ở thời đại này, cảm xúc của người nổi tiếng đã trở thành một màn trình diễn. Người hâm mộ thích thú theo dõi và bàn luận, nhưng kết quả thì sao? Cuộc sống thực tế gần như bị chôn vùi bởi người hâm mộ và giao thông. Có vẻ như cảm xúc của người nổi tiếng chỉ dành cho việc lên hình và họ không có không gian riêng tư. Ngay khi các tìm kiếm thịnh hành trở nên phổ biến và người hâm mộ phản hồi, cảm giác ngọt ngào khi đang yêu ngay lập tức trở thành dấu hiệu của sự cường điệu thành công. Nếu họ thực sự yêu nhau, họ chỉ có thể làm cho nó trông thật hơn là giả, nếu không, người hâm mộ sẽ cùng nhau rơi vào cái bẫy thường lệ. Và bạn có để ý không? Những tiết lộ này dường như đang chỉ đạo mọi người chuyển hướng tập trung từ sự nghiệp và công việc thực sự sang cuộc sống riêng tư. Khi những người nổi tiếng yêu nhau, chuyện đó luôn gây ra rất nhiều sóng gió. Bạn thấy đấy, sau khi Vương Khải và Đàm Tùng Vân xuất hiện ngọt ngào trước ống kính, một số người thực sự bắt đầu suy đoán về việc liệu họ có dựa vào mối quan hệ của mình để cùng nhau hợp tác trong một bộ phim bom tấn vào lần tới hay không, giống như người hâm mộ đang cố gắng tìm hiểu câu chuyện bên trong. Nhưng bạn nói, nếu làm như vậy, người hâm mộ sẽ thực sự tức giận, đúng không? Chúng ta cần phải chờ xem. Điều thực sự đáng kinh ngạc là khi một số người đưa tin, những người khác ngay lập tức tin vào đó. Từ niềm tin đến sự theo đuổi, từ thảo luận đến tranh luận, tôi luôn cảm thấy vòng tròn này giống như một giấc mơ mà bạn không thể tỉnh dậy. Người hâm mộ vui vẻ, lượng truy cập tăng, người nổi tiếng hài lòng và thủ đô giải trí cũng kiếm được rất nhiều tiền. Bất kể bạn nghĩ thế nào về cuộc sống thực và cảm xúc chân thật, thì đó cũng không phải là vấn đề. Dù sao đi nữa, tôi chỉ cảm thấy tất cả những điều này đều quá trống rỗng. Dù bạn có tin hay không, ngay cả khi họ không thổi phồng mọi chuyện một cách bí mật, thì họ cũng không sạch sẽ như người bình thường. Thật khó để nói về tính xác thực của tình yêu đích thực trong ngành giải trí. Dù sao đi nữa, hãy cố gắng theo dõi sự thú vị và đừng để bị đánh lừa quá nhiều bởi câu chuyện tăng trưởng ngọt ngào. Suy cho cùng, có lẽ bí mật lớn nhất của ngành công nghiệp này là cuối cùng thì mọi người đều hành động. Bạn vẫn còn nghĩ về tình yêu đích thực, chứ? Lần sau bạn có mua nó không? Tôi đã thấy đủ rồi. Nhưng bước ngoặt đến ở cảnh say xỉn, Trình Hiểu, đầu tóc bù xù, nói giọng trùng khánh, loạng choạng, chỉ vào Vương Khải gọi anh là Cố Băng Sơn, rồi đột nhiên cúi xuống, bật khóc. Em làm việc chăm chỉ gấp 10 lần bất kỳ người đàn ông nào. Sao anh không tin em? Cảnh này đã gây xôn xao trên diễn đàn đa bần. Trước đây, họ nói cô ấy cư xử như người lớn, nhưng giờ cô ấy lại khóc như trẻ con và bị tổn thương.